Vì cái lợi khổng lồ của chất cấm nên trên thế giới vẫn còn nhiều vụ việc tiếp viên hàng không vận chuyển chất cấm, bất chấp sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Những ngày qua, sự việc 4 tiếp viên hàng không Việt Nam Airlines vận chuyển chất cấm và bị hải quan sân bay phát hiện đang là một đề tài khá nóng, thu hút sự quan tâm theo dõi của nhiều người. Không chỉ ở Việt Nam, trên thế giới cũng đã có nhiều trường hợp tiếp viên hàng không vận chuyển chất cấm, bị phát hiện và bị bắt giữ. Tháng 10 năm 2022, tại ZY, cư dân thành phố Dallas, Mỹ, một nữ tiếp viên của hãng hàng không Mesa Airlines đã bị bắt giữ sau khi cô giấu trong người để vận chuyển hơn 1,5 kg fentanyl trước chuyến bay đến thành phố Washington. Được biết, fentanyl là một loại ma túy mới có biệt danh là thuốc sắc sống vì nó mạnh hơn heroin từ 30 đến 50 lần và mạnh gấp 100 lần so với morphine. 1 kg fentanyl có khả năng giết chết 500.000 người. Đây là chất có liên quan đến cái chết của hơn 70.000 người Mỹ vào năm 2021. Vào ngày 4 tháng 10 năm 2022, cô khởi hành từ sân bay quốc tế Dallas ở bang Texas đến sân bay quốc tế San Diego ở bang California. Sau đó sẽ bay chuyến tiếp theo từ San Diego đến Boston, bang Massachusetts. Khi người phụ nữ này bước qua máy quét an ninh ở sân bay San Diego, các sĩ quan của Cục An ninh Vận tải Hoa Kỳ, TSA, đã phát hiện một khối lớn được che giấu ở bụng của cô. Khi đó, nữ tiếp viên hàng không đã chống chế và cô nói rằng đó thực ra là một gói thủy ngân được quấn quanh bụng với mục đích giảm cân. Các nhân viên an ninh sân bay đã tiến hành phân tích và phát hiện ngay rằng đó là fentanyl. Sau nhiều lần bị tra hỏi, nữ tiếp viên đã thừa nhận về ý định phân phối fentanyl, dù chưa rõ sẽ phân phối cho ai và ở đâu. Thực tế, khi thực hiện hành vi vận chuyển chất cấm, nữ tiếp viên hàng không nêu trên đã lợi dụng một đặc quyền dành cho các tiếp viên hàng không có tên là chương trình dành cho thành viên thân quen, với hy vọng sẽ không bị hải quan sân bay kiểm tra. Theo chương trình này, phi hành đoàn sẽ dễ dàng vượt qua cổng an ninh bằng cách đưa một tấm thẻ ra và hành lý của họ sẽ không bị quét kiểm tra. Tuy nhiên, thỉnh thoảng vẫn sẽ có những lần kiểm tra ngẫu nhiên nếu nhân viên giám sát chương trình cảm thấy có gì đó khả nghi. Ngày hôm đó, các đặc vụ đã ngẫu nhiên lựa chọn TZY để kiểm tra. TZY buộc phải đi qua máy quét như bao hành khách khác và cô ta đã bị bắt giữ. Xui xẻo cho TZY, nhưng là may mắn của hàng trăm nghìn người khác. Hiện, cô đối diện với mức án lên tới 20 năm và sẽ bị kết án vào ngày 24 tháng 3 năm 2023 tại Tòa án Liên bang ở quận Nam California. Năm 2019, một tiếp viên hàng không người Malaysia có tên Sally Senan đã bị bắt khi giấu một lượng ma túy trong quần lót. Lượng ma túy trị giá hàng triệu đô. Tại sân bay Melbourne, cô đã bị lực lượng biên phòng Úc bắt giữ sau khi bị chọn ngẫu nhiên để khám xét. Tòa án kết luận hành sáu vận chuyển của Sally có dính dáng đến một tổ chức tội phạm quốc tế. Đáng nói hơn, đây không phải lần đầu tiên cô vận chuyển ma túy. Sally đã lén vận chuyển hơn 4 kg heroin trong 8 chuyến đi từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019. Cô kẹp các gói ma túy ở phần giữa hai chân hoặc trong áo ngực rồi cất trong nhà vệ sinh trên mỗi chuyến bay. Theo dự định ban đầu, khi đến Úc, Sally sẽ lập tức đến một khách sạn, vào nhà vệ sinh và đổi heroin lấy tiền mặt được giấu sẵn trong nhà vệ sinh. Sau sự việc, Sally bị kết án 9,5 năm tù giam. Trước đó năm 2016, nữ tiếp viên Masha Gayze, nước từng là Á hậu trong một cuộc thi sắc đẹp ở Jamaica, đã bị phát hiện mang chất cấm tại sân bay quốc tế Los Angeles, Mỹ. Khi cô bị chặn lại ngẫu nhiên tại khu vực máy quét, Masha đã ném bỏ đồ đạc và cởi giày để dễ bề chạy thoát. Bên trong túi xách và vali của cô là 70 tao, tức 31,7 kg, cocaine, ước tính trị giá 2 triệu đô la, hơn 47 tỷ đồng. Cô lao ra khỏi khu vực kiểm soát bằng chân đất, xuống thang cuốn và bắt taxi để tẩu thoát. Tuy nhiên, vài ngày sau, Masha đã đến đầu thú với nhà chức trách ở New York. Cảnh sát đã truy ra kẻ đứng sau đường dây vận chuyển. Kẻ này tên Gaston Brown, 52 tuổi và là một công dân Jamaica. Sau khi đồng phạm là Masha bị bắt, Brown đến Jamaica dưới một danh tính giả. Hắn bị bắt vài tháng sau khi cố gắng nhập cảnh vào Hoa Kỳ bất hợp pháp bằng đường biển. Thứ tư là vụ án của Virgin Gavander đến tiếp viên của hãng hàng không sốt Air France Nam Phi. Tháng 8 năm 2017, Virgin Gavander đã bị bắt ở sân bay Perth sau khi đáp chuyến bay từ thành phố Johannesburg, Nam Phi. Cô ta đã giấu ma túy trong những cuốn sách rỗng ruột và để những cuốn sách này trong túi xách của mình. Lực lượng biên phòng Úc cho biết đã thu giữ 6 gói hàng, mỗi gói nặng khoảng 1 kg mà Gavander mang theo. Đến tháng 6 năm 2018, Virgin Gavander đã nhận tội, nữ tiếp viên 32 tuổi này có thể nhận án tối đa là tù chung thân. Các bạn ơi, hãy đăng ký kênh và bật chuông để đón xem những video mới sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn và chào tạm biệt các bạn.